心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄怎對抗極體溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心痛貼段段無瑕，情是針線，原是花布，與你最終相信得到愛，行情舊語默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠在你旁唇邊千醉萬醉。Tới liền, thiệt là nhiều trò quá. Nè, để tôi lột cua. Ý không cần, để tôi được rồi. Phải có tánh nhẫn nại. Tôi chỉ là muốn một mình ăn từ từ. Được, vậy không làm phiền. Nếu chỉ có ăn thịt cua thì đâu có được ngon như vậy. Với sự thông minh của ông, phải học để hiểu ngay mà. Đâu có thể nào món ăn ngon nhất trên thế gian này mà cô không đi thử. Ông cứ làm theo tôi đi. Ông David đã điện thoại tới hỏi chúng ta về cái mối lấy trà đang đưa tới Anh Quốc. Có thể vào sớm 10 ngày không đây? Thế nào? Tôi phải coi lại chuyến tàu có phối hợp hay không. Hãy cho ông David một trả lời chính xác cho mau đi. Dạ. Ông chủ dinh, lục thông báo kết thúc rồi, sổ sách đã làm xong. Nếu như ông coi qua không thành vấn đề, là số tiền lợi nhuận có thể đưa qua cho hội từ thiện ngay. Nếu tôi coi qua không có vấn đề, là liên lạc với ông Lê Nguyễn Tiên Sinh, coi làm sao mà xử lý với hội từ thiện. Dạ biết. Ông chủ dinh, chuyện trong tay của tôi khẩn cấp hơn. Châu Lợi Lợi từ Bắc Bình viết thư tới, nói nếu Phùng Vũ Đài muốn mời cô diễn xuất thì phải theo các điều kiện này. Phải chỉ định đến phòng mộ tổng thống của tiệm cung quốc tế, còn phải thấy toàn cảnh của sông Hoàng Phố. Chăn nệm áo gối phải dùng nhãn hiệu tự chọn. Còn có người hóa trang, người làm tóc chuyên dùng, và đầu bếp phải có kinh nghiệm. Không những là vậy, trà Tây trà ta cũng phải chỉ định. Mấy nhãn hiệu khác lo là không vừa cho sức khỏe. Cho nên mới nói không được so sánh thì thôi. Bây giờ đã có so sánh rồi thì các người phát hiện hương linh cũng không phải là khó chung đụng. Nè, Thúy Lung, cô Đánh điện báo cho Bắc Bình, đồng ý tất cả các điều kiện của Châu Lợi Lợi và trả lời cho mau. Nếu mà cô làm không nổi, tôi sẽ điều Tùng Tăng giúp cô. Không cần, nhìn lá thư đã biết là cho cô nương yêu cầu rất cao. Tôi nghĩ là tôi tự phụ trách tốt hơn. Coi bộ tôi phải tăng lương cho cô rồi. Vậy cảm ơn chủ dinh trước. Sao mưa lớn như vậy mà anh cũng không núp mưa? Lo là em chờ quá lâu. Mai là tới kịp. Em còn phải dạy người gia trù. 7 giờ tối nay có đại tiệc rượu. Bây giờ mấy giờ rồi? Mới 5:30 thôi, còn nhiều thời gian mà. Đưa cho em. Sao nhiều văn kiện vậy? Bận rộn lắm hả? Chịu thôi, tất cả công việc đều dồn một đống. À, mưa nhỏ lại rồi, mình đi đi. Chuyện gì mà chậm chạp vậy? Thì phải, anh thấy giờ tạnh mưa, con đường có nhiều vũng nước, cho nên đạp chậm một chút, sợ làm văng lên dơ áo hết. Với lại mặt đường quá trơn. Chuyện gì mà anh phải ngừng xe? Em xuống trước đi. Jason bị sốt rồi. Sao việc gì cũng không được như ý? Đừng có như vậy.
Ít ra mưa đã tạnh, trời đã sáng. Không tin hả? Có bên kia kìa. Sao không có xe kéo vậy? Nè, coi bên kia đi. Thái Hồng đẹp quá. Em có biết hay không, con người càng nóng lòng thì càng rối loạn. Trái lại, nếu mình được bình tĩnh, con người sẽ được nhẹ nhàng hơn. Và lúc làm việc vừa được nhanh nhẹn, lại được khá hơn nữa. Thì cách ghi thấy anh nổi giận. Dĩ nhiên, anh là thợ may. Cắt may quan trọng nhất là tánh nhẫn nại. Lúc anh may áo, từng kim từng chỉ, nếu như nóng lòng thì rất dễ bị sai lệch. Làm sai rồi phải làm lại từ đầu. Và anh đã sai nhiều lần mới hiểu được lý lẽ này. Coi bộ là em thì phải bái anh làm sư. Cả việc may áo quần cũng lãnh ngộ ra được lý lẽ này. Biết nói mà còn làm được. Thôi đi, để anh dạy em bắt đầu kinh nghiệm sai lầm. Hải Đường. Anh Tấn Hải Hân, Đường, thức rồi để cho hả? anh. Ăn sáng nha. Em vừa lành lại, đừng có làm việc nặng nhọc. Chỉ là mấy việc đơn giản thôi, hoạt động nhiều chút sẽ được khỏe hơn. Thưa bác, cháu đã làm sẵn 2 tô hoành thánh để dưới bếp. 1 tô là thịt heo, 1 tô là đồ chay. Nè, còn có chọn lựa hả? Thiệt là tỉ mỉ đó. Không được đâu Hải Đường. Vì là chó nghĩa báo ân mà. Chị nói là anh chăm sóc cho chị bấy lâu. Nếu không làm một chút gì cho anh thì sẽ không được yên lòng. Ây à, khờ quá đi. Chúng ta là láng giềng mà. Lan à, chắc cũng về sớm quá ha. Thật ra cháu muốn về trễ một chút. Chỉ là sáng sớm chị ra đánh thức, nói là phải về Phùng Vũ Đại để giật múa. Tại tôi bị bệnh cho nên bỏ lâu rồi, bởi vậy phải tập dượt nhiều một chút. Phải. Chúng tôi đi trước, các vị tự nhiên. Nè, ăn cơm xong rồi mới đi. Ăn ở nhà rồi, các vị cứ tự nhiên. Chúng tôi đi, xin chào. Cảm ơn nhiều. Coi kìa, đẹp quá. Cái con Lãnh Hân Linh thường ngày phách lối lắm mà. Cuối cùng cũng phải đi thôi. Nhìn bà thì mấy bữa. Từ nay khỏi bị chướng mắt, khỏi bị phiền. Chị đừng có hẹp hòi. Cổ sắp rời khỏi Phùng Vũ Đài. Chuyện của giao trưởng đoàn chưa chắc cũng là do cổ làm. Đi đi. Tôi không tin đâu. Rõ ràng là cô thấy mình chướng mắt, rồi nghĩ kế muốn đuổi mình đi mà thôi. Quan hệ giữa chị với giao trưởng đoàn bị dứt chưa hẳn không phải là chuyện tốt. Đàn ông mà không có lòng trách nhiệm cũng đừng có thèm. Phải. Chỉ là tôi không hiểu sao tôi với chị được khổ mạng như vậy. Chị thì gặp được một người đàn ông xấu, còn tôi thì gặp được thằng đàn ông bậy. Đàn ông tốt không phải là không có, chỉ là không tới phiên của mình. À phải, tôi để lấy hình. Ai nói không có đàn ông tốt. Ý, anh Tấn Hân đã tốt rồi. Tôi thì hâm mộ chị Thiếu Lung lắm. Kiếm được một người đàn ông tốt. Chị cũng có thể như cổ kiếm được một người đàn ông tốt. Chị nói gì đây? Tôi nói cái gì? Có người sáng sớm đã thức dậy đi giặt đồ nấu cơm cho người ta, còn phải chào bác trai nữa. Nhất định là muốn làm cho người ta rồi. Có phải Chỉ là báo ơn. Nói chơi thôi mà, khẩn trương làm gì chứ. nói chơi cũng không được. Tóm lại anh Tấn Hân là của chị Thúy Lung. 2 người họ mới là xứng đôi. Lần sau đừng có lấy chuyện này ra nói chơi. Thì chị với anh Sư cũng xứng mà. Lãnh Hân Linh cũng chơi vô làm kẻ thứ ba. Chính vì tôi là kẻ bị hại nên không muốn có người bị khổ. Họ đều là người tốt mà. Tôi chỉ thật lòng chúc phúc họ răng long tóc bạc, 100 năm hạnh phúc. Chị Thúy Lung. Hải Đường, kiếm tôi có chuyện hả? Không, vừa rồi nên ngang tiệp chụp hình lấy hình thôi. Vô đây rồi nói. Chị Thúy Lung, ở đây có 2 phần, chị giao cho anh Hân giùm. Cảm ơn. Ý, tờ báo này... Anh Thái à, có phải Tùng Thăng lấy cho tôi hay không? Anh không có tới. Không có tới. Vậy nhất định là Tấn Hân. Tại sao không nghĩ tới là tôi? Ông Chu Vinh. Ê, mấy chấm đỏ trên mặt hết rồi. Dạ, đã lạnh hết, có thể nhảy lại rồi. Thế nào? Vẫn không tin là tôi lấy cho cô hả? Hôm đó tôi thấy báo chí khen người gia trù, cho nên cố tình lấy cho cô Lộc để cho cô vui. Tôi không tin ông chủ Vinh có nhàn tình nhã tú vậy thôi. Thì cô cũng như vậy mà. Rảnh rỗi không có việc làm hả? Không rảnh đâu. Chỉ là bận rộn không có đủ thì giờ. Để mà thả lỏng một chút, rồi công tác cũng sẽ tốt hơn. Câu này nghe quen quá. Anh Tấn Hân cũng thường hay nói. Tôi cũng học từ ảnh thôi. Để coi sắp hình này. Tấn Hân thiệt là lừ đừ quá. Tấm này càng ngộ hơn. Đúng rồi. Sổ sách của bên Dương Hạng đã làm xong chưa? Nếu xong để cho tôi coi. Được.
Cảm ơn. Chị Thúy Lung, em thấy ông chủ Dinh đối với chị không có giống như là một ông chủ bình thường. Đâu có lạ chứ, ông với Tấn Hân là bạn thân mà. Không phải, em cứ thấy là ông có ý đối với chị. Cảm tình của con người rất là phức tạp. Ông cũng biết chuyện giữa tôi và Tấn Hân mà. Ông là người thông minh, ông cũng hiểu được. Tôi cũng rất hân hạnh ba người chúng tôi có thể là bạn thân ngoài công tác. Hơn nữa, nhiều khi ông có hơi ngang ngược một chút, nhưng dù sao cũng là ông chủ tốt. Và cũng đúng, chị với anh Hân thiệt là xứng đôi. Người khác thì khó mà xen vô. 笑吧跳吧唱吧趁今晚要動情起舞，不理歸途，來換上海風，腦袋太粗魯，齊盡顯嘴邊魅力美感自露，情定那方向。全未能逢到，笑吧跳吧唱吧趁今晚要動情起舞，起舞。Lãnh cô nương. Cảm ơn. Lãnh cô nương, Hồ tiên sinh. mời ngồi. Cảm ơn. Hồ tiên sinh, cảm ơn nha. Mỗi đêm đều tới ủng hộ. Đừng khách sáo. Giờ trò chuyện với ông chủ Dinh xong, lần trước Hiệp Lục Sông Bảo không thể hợp tác, nhưng mà vẫn còn nhiều cơ hội. Không biết Hồ tiên sinh có kế hoạch gì đây hả? Không, tôi bây giờ đang chuẩn bị một vũ đài mới, muốn đem vũ đài Broadway của nước Mỹ qua Thượng Hải này. Không biết có được vinh hạnh mời Lãnh cô nương gia nhập không đây? Tôi thiệt mạo muội, ông chủ Dinh không ngại chứ? Không ngại, bữa các bàn thảo đi. Ông chủ Dinh quả nhiên là người làm việc lớn. Tại hạ thiệt muốn được hợp tác chặt chẽ với ông chủ Dinh, để Thượng Hải biến thành một bức dạ thành ca múa thanh bình. Nói trở lại nha, vũ đài của tôi thì có thể dung nạp đến cả 100 người lận, biểu diễn những màn ca múa lớn. Nếu như mà được Lãnh cô nương gia nhập thì nhất định được nổi tiếng. Hồ tiên sinh nghe ra thì có ý nghĩa đó, phải không ông chủ Dinh? Phải. Anh Đông, anh đã hẹn với ông chủ Trịnh. Tôi có chuyện phải đi trước. Hai người trò chuyện đi. Ông chủ Dinh thiệt bận rộn quá ha, nhưng được Lãnh cô nương uống rượu với tôi thiệt là vinh hạnh của tôi. Cạn ly. Anh Đông, Hồ Chánh Thu rõ ràng về chuyện của Lục Sâm Bảo, muốn mượn Lãnh Hương Linh làm cho anh mất mặt. Không sao, có cạnh tranh mới có tiến bộ. Còn nữa, cười một chút đi. Tướng anh như vậy làm người ta sợ. Thì không biết ông chủ Dinh nghĩ sao? Kiếm tiền thôi, nói nghĩ là nghĩ ngay. Thiệt lãng phí tâm huyết của anh Thăng. Tâm huyết không bị lãng phí đâu. Tôi nghĩ tôi sẽ có cách khiến cho chủ Dinh hồi tâm chuyển ý. Ông chủ Dinh, anh Thái. Ông chủ Dinh, tôi về suy nghĩ mấy đêm rồi, có một cách mới, không biết có thể bày ra không? Nói. Thật ra lần trước sau khi ngưng Lục Thông Bảo, tôi hiểu được khó khăn của ông chủ Dinh. Với địa vị và thân phận hôm nay của ông chủ Dinh, thì ông chủ Dinh thì phải để ý tới dư luận và phê bình của các mặt. Nhưng mà thật ra Lục Thông Bảo bây giờ đang được hoan nghênh đó mà. Dạ phải, tôi có nhiều anh em chú bác hỏi tôi là chừng nào thì được tổ chức lại. Phải ông chủ Dinh, chúng ta có thể đổi tên của Lục Thông Bảo, rồi thì sửa đổi lại một chút cách chơi mới, rồi hợp tác với Tiền Lão Đại, dùng danh nghĩa của ổng mình đưa ra. Như vậy là được vẹn toàn rồi. Khiến bạn bị danh bất nghĩa thành viên này được vẹn toàn. Dạ không phải ông chủ Dinh, tôi chỉ là muốn lợi nhuận của Lục Thông Bảo thiệt là khả quan. Nếu như vậy mà ngưng nó đi thì thiệt tiếc quá. Nhìn việc thì ánh mắt phải nhìn xa một chút. Không thể chỉ nhìn tới lợi ích ở trước mắt đâu, có biết không? Nào, cá tính cầu thắng lập công của anh sớm muộn sẽ hại chết anh thôi. Dạ tôi hiểu. Nếu như không có gì
tôi ra đấu trường nha. Nghỉ chơi rồi hả? Đi về à? Anh bạn, mau lên mau lên. Bữa nay ông xào bài thật là hên lắm đó. Mau lên đi. Ê, hôm nay bệnh đã hút bạc đó. Đổ xí ngầu tới đâu là thắng tới đó. Thiệt là hên quá trời. Đúng là số hên tới mà. Nhanh lên đi. Làm gì đây? Phát cho tôi có 2 con vậy. Thiệt tình. Coi bọn thiệt hên ha. Đúng vậy. Mau lên. Anh làm rớt nè. Ê, không phải của tôi. Thì lại sơ ý quá mà. Mình ra nói chuyện chút nha. Vậy lý gì hả? Nghi ngờ tao chơi gian lận. Tao vừa mới ngồi xuống thôi mà. Lá bài đâu có phải là của tao. Mày có biết tao là ai hay không? Tao mà gian lận à? Tao là Đỗ Dương đó. Ra đây đi. Tránh ra. Không nói với mày. Kêu chủ của mày ra nói chuyện với tao. Tôi là chủ ở đây. Mày là chủ hả? Tao là người hùng đổ trường đó ông chủ. Hey, thiệt tình. Mày nói nhiều làm gì? Kêu chủ của mày xuống đi. Mau lên. Hey, hết chuyện rồi. Chơi tiếp. Ông chủ hả? Chia bài. Anh làm việc kiểu nào? Người khách đó bị anh đánh bể đầu, còn gãy xương sườn nữa. Ông chủ Vinh, tôi chỉ là muốn làm tốt chuyện của ông giao cho tôi thôi. Kiều Thái đã bắt được kẻ chơi gian. Người bị anh đánh là vô tội. Anh có biết chuyện này nếu mà truyền ra ngoài, người ta sẽ coi Đại Thượng Hải của mình là cái chỗ lưu manh, ảnh hưởng rất lớn tới thanh danh của mình, có biết hay không? Xin lỗi ông chủ Vinh, tại tôi xung động nhất thời. Tôi biết anh vẫn còn thấy buồn và bất mãn về chuyện Lục Thông Bảo, cho nên kiếm người đến để hạ giận, có phải không? Anh làm bao nhiêu việc cũng là vì muốn đó anh có tài cán. Tôi nói cho anh biết làm sao mới có tài nha. Ngoài việc chỉ biết phần thắng, còn phải chịu thua nữa, như vậy mới là có tài. Anh táo bạo như vậy làm sao mà làm chuyện lớn, hả? Ông chủ Vinh, kiếm tôi hả? Tụng Tân đi về phòng vũ đề lo việc lặt vặt. Anh kiếm người thầy anh đi. Dạ tôi biết. Anh ra ngoài. Dạ biết ông chủ Vinh. Hải Đường à, ông chủ Vinh đã hứa là cho cô diễn xuất trong khoảng thời gian giải lao. Lần này phải thiệt cố gắng, đừng có phạm lỗi nữa. Dạ tôi biết, nhưng mà tôi sợ là không có đủ thời gian để tập. Thiệt khờ quá đi. Cô còn 1 tháng mới ra sân khấu mà. Nhất định là đủ thời gian. Còn nữa, chúng tôi chọn thêm mấy bản nhạc cho cô hát. Nhớ phải luyện tập cần cù mới được đó. Dạ tôi biết rồi. Giao trưởng đoàn, giám đốc Bạch, Hải Đường. Anh Thăng sao rảnh về đây vậy? Ông chủ Vinh báo với tôi là Tùng Thăng sẽ về bên này giúp tôi. Hay quá. Phải, giám đốc Bạch thì có kinh nghiệm nhiều nhất về phụng vũ đài đó mà. Giao trưởng đoàn là chịu nâng đỡ hậu bối. Từ nay thì nhờ hai vị tiền bối nhắc nhở nhiều nha. Tùng Thăng à, tới phòng giám đốc chờ tôi. Dạ biết, không phục ngại các vị. Mình lên thử đi. Dạ. Hiển Nhi, lãnh cô nương có trong này không? Cảm ơn. Lãnh cô nương chào cô. Hôm nay ngày đầu tiên tôi về tới phụng vũ đài và cố tình tới đây để mà chào hỏi qua lãnh cô nương. Mong là từ nay lãnh cô nương có thể chăm sóc và chiếu cố cho tôi. Sao khách sáo quá vậy anh Thân? Hôm xưa anh qua phòng cỡ nào thì tôi đã nhìn thấy rồi. Lãnh cô nương xin đừng nói như vậy. Hôm xưa tôi thì không biết thế thái nhân tình đụng chạm tới cô. Nhưng mà lời lẽ của anh Thái tôi là không thể không nghe. Lãnh cô nương cô rộng lượng mà. Xin cô bỏ lỗi cho kẻ tiểu nhân này, đừng có giận tôi nha. Nếu như anh nói tôi rộng lượng thì tôi cũng thử nhắc nhở anh. Thế gian này thì có quả báo đó. Nhất định nếu cho học đi
mà đã học chạy thì dễ bị té chết. Lãnh cô nương nói rất đúng. Từ nay tôi nhất định ghi nhớ. Mai này còn có nhiều việc phải học tập với lãnh cô nương mà. Chuyện nhỏ mà thôi, tôi đã quên hết rồi. Nếu có dư hơi thì cũng phải chừa lại cho ấm bụng, có đúng không? Cảm ơn lãnh cô nương. Anh Tân Hưng, Hải Đường, vô đây. khuya vậy vẫn chưa đi? Sắp đi rồi, thu dọn xong là đi. Em giúp anh. Được. Coi chừng, đi yên, coi chừng. Được rồi, chúng ta có thể đi. Đi. Dạ. Hải Đường, lên xe đi. Dạ khỏi, em tự đi được rồi. Không lên hả? Không lẽ đi bộ? Nè, lên xe đi. Nè, nếu không lên xe thì anh đi đó nha. Dạ. Ngồi vững nha. Được chưa? Chào anh Sư. Hải Đường, sao về chung vậy? Chào bác. Cháu xin phép về trước. Ngủ ngon. Ngủ ngon. Ngủ ngon. Ngủ ngon. Ngủ ngon. Ngủ ngon. Anh hai à, không phải cổ nản lòng với em chứ hả? Cổ nản lòng hay không thì không biết, nhưng mà ít ra bây giờ cổ cũng đã trút hết tinh thần vào việc ca múa. Hãy để mai mốt dỗ ngọt lại đi, chắc không có gì đâu. Mời bà Phương. Làm việc cái tiệm cơm ra sao hả? Chú họ của tôi cũng vậy chung đụng phải không? Dạ phải. Giám đốc Trần dễ dãi và rất hiền hậu. Ông quan tâm tôi, cho nên lần này tôi thiệt phải cảm ơn bà Phương. Bữa cơm này để tôi đãi nha. Thì chú họ của tôi cũng thêm một trợ thủ tốt mà. Và tôi cũng có thêm một người bạn thân ăn cơm và trò chuyện với tôi. Thì tôi cũng có thêm người bạn ăn cơm và trò chuyện. Bà Phương à, đôi bông tai của bà đẹp thiệt, rất là sang, xứng với bà. Thiệt hả? Anh thì khéo cho ngọt người ta. Phải, bạn gái của anh tên gì? Cô kêu là Hải Đường. Phải, Hải Đường. Anh giỏi ăn nói như vậy, nhất định dỗ ngọt lại cổ mà. Yên tâm đi. Bỏ đi, tôi không dỗ ngọt cô nữa. Bây giờ tôi chỉ muốn cố gắng làm việc, tạo thành tích thật sự cho cô thấy. Thưa ông, mấy người? Hội tiên sinh hẹn tôi tới. Mời bên này. Tôi không muốn về trễ. Tính tiền nha. Cali. Không biết tại sao tôi nhìn thấy anh thiệt hạp nhãn lắm. Có lẽ tôi thích những người thông minh. Tùng Thăng à, có hứng thú mà giúp cho tôi không đây? Chỉ nhìn thấy anh làm Lục Sâm Bảo đã biết có đầu óc rồi. Tiếc là ông chủ Dinh không biết quý anh, từ các đường làm giàu, kết thúc Lục Sâm Bảo. Ông chủ Dinh có ý riêng của ổng. Nhiều khi tôi suy nghĩ thì không toàn diện bằng ổng. Ông chủ Dinh có người làm với anh thiệt là có phước. Tiếc là ổng đưa anh về phòng vũ đài làm chuyện lặt vặt, thiệt lãng phí tài năng của anh. Suy nghĩ nghiêm túc về đề nghị của tôi đi. Tôi sẽ suy nghĩ chín chắn. Chúc quà gặp mặt. Anh nhận đi. Ông chủ Hồ à, món quà này thì là quá nặng, tôi không dám nhận đâu. Món quà bao nặng muốn nói thành ý của tôi, đối với anh thì cũng nặng bấy nhiêu. Dạ được. Vậy tôi cất nó đi. Cảm ơn ông chủ Hồ. Tôi về sẽ suy nghĩ chín chắn lại. Ở chỗ này còn có nghệ kỹ Nhật Bổn hầu rượu nữa hả? Đâu những là hầu rượu, còn những cái hấp dẫn hơn nữa, cho anh được sáng mắt nha. Gần tới rồi.
Hồ Trác Phu ra tay cũng sang thiệt. Anh có nghĩ qua giúp anh hay không? Không. Từ ngày đầu tiên được gặp ông chủ dinh, tôi thiệt kính trọng ông và thiệt mong là có một ngày có thể làm việc theo ông. Sau đó tôi thiệt may mắn, tôi thiệt có cơ hội này. Và kể từ ngày đó tôi đã tự nói với mình, ngoài ông chủ dinh ra tôi quyết không có theo bất cứ ai, kể cả Hồ Trác Phu. Vô đi. Anh Đông, lãnh cô nương tới kiếm anh. Lãnh cô nương. Ông chủ dinh, Ngồi. kiếm tôi có chuyện hả? Tùng Thân, anh đem chuyện của Hồ Trác Phu nói với lãnh cô nương đi. Dạ biết. Chúng tôi điều tra ra Hồ Trác Phu ở khu Hồng Khẩu đã kinh doanh vũ trường sexy để mà kiếm tiền dơ bẩn. Ngoài ra ông còn làm rất nhiều việc mà chúng ta chưa biết. Tôi đã phái người đi Đông Kinh điều tra lai lịch của Hồ Trác Phu. Bề ngoài thì ảnh như là mở quán bar với lại đội trường, nhưng mà nguyên nhân chính là có một đám lưu manh để giúp ổng kinh doanh về mấy cái ngành nghề mại dâm. Con người của Hồ Trác Phu là có vấn đề. Vậy thì mắc mới gì tới tôi? Còn có một việc muốn nói cho cô biết. Tôi bây giờ nhận được tin của Châu Lệ Lệ. Cô đã chính thức từ chối sự mời mọc của phòng vũ đài. Châu Lệ Lệ không thích Phùng Vũ Đài, lại càng không liên quan tới tôi mà ông chủ dinh. Hân Linh, tôi và cô là bạn bè lại từng hợp tác. Tôi muốn nhắc nhở cô, Hồ Trác Phu không là người tốt. Hy vọng là cô hãy suy nghĩ lại hợp tác với tôi. Tôi vẫn chưa có quyết định là có qua sân khấu mới hay không. Như vậy thì tốt quá. Thật ra bấy lâu nay hợp tác giữa tôi và cô đều thành công mà. Nếu như cô chịu hợp tác lại phòng vũ đài, tôi nghĩ giữa tôi và cô đều có lợi. Phải lãnh cô nương, ông chủ dinh thì có thành ý đó. Được, tôi suy nghĩ một chút nha. Mai mốt báo với anh. Được. Nếu không có chuyện gì tôi đi trước. Vào trưởng đoàn, như vậy cũng gọi là nhảy múa hả? Như là duyệt binh vậy. Coi kìa, cái vai không có được thả lỏng, chỗ eo này không có được mềm mại. Còn nữa, không một chút thần sắc. Khi nhảy cái bài múa này thì phải nhí nhảnh một chút. Nhí nhảnh của chị đâu rồi? Coi nha, như là bủn rủn tay chân vậy. Nhảy múa là một loại hưởng thụ, chứ không phải là chịu tội. Có người cứ khiêu khích chê bai, nhảy múa thiệt là chịu tội. Đừng nói thêm. Tôi thì là khiêu khích. Bị khiêu khích là có phản ứng lớn như vậy, rồi khi ra nhảy bị khán giả kêu đã đảo rồi làm sao? Chạy trở vô hả? Là một kẻ biểu diễn, đứng trên sân khấu, cho dù khó khăn cách mấy cũng phải ráng tiếp tục. Cho dù chỉ còn một hơi thở cũng phải nhảy đến phút cuối cùng. Tại vì đây là nguyên tắc của một kẻ biểu diễn chuyên nghiệp. Các chị còn nhiều việc phải học tập. Phải, lãnh cô nương chịu nhắc nhở cho các cô là nhét tiền vô túi các cô đó. Vậy đi, chúng ta cùng nhau vợt lại một lần. Nè, vô chỗ. Vô chỗ. Làm phách. Bỏ mặt con mụ đó. Dù cho chị nhảy đẹp cỡ nào, nó cũng nhất định là chê bai nói xấu chị mà thôi. Chị đừng có vậy. Đây đúng là kinh nghiệm của cổ, lời lẽ vàng son đó. Hai chị làm cái gì? Thì là cứng cổ khó dạy. Mau qua tập. Bỏ mặt tôi có ở lại hay là không, miễn là muốn nhảy cho tôi thì nhất định không thể khiến tôi bị mất mặt. Còn nữa, nếu như tôi thiệt ở lại đây, tôi nhất định sẽ chỉnh đốn lại Phụng Vũ Đài. Tôi nhất định không để những kẻ tào lao ở lại đâu. Hay quá. Hai chị giờ rồi Thảo đi đâu vậy? Mình chỉ mất mặt thì thôi, đừng bắt hại những người khác. Xin lỗi như cô lãnh. Xin lỗi. Tôi ghét nhất là mấy chữ này. Chị nói như vậy nghe là chấp nhận chị làm sai. Thì cũng là cô nói mà.
Trên sân khấu chuyện gì cũng có thể xảy ra. Chị theo dõi ứng biến thôi, nhất định không thành vấn đề. Chị thì cũng giỏi cả lại chứ. Được, tôi nói với ông chủ Vinh, tôi không muốn cho hai chị ảnh hưởng tới diễn xuất của tôi nữa. Tóm lại Phụng Vũ Đài, có hai chị thì không có tôi. Còn không đi thay đồ. Ây da. À! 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 Lãnh cô nương, sao đây con gì? Lãnh cô nương à? Bác sĩ, chân của tôi thế nào? Lãnh cô nương, khớp xương đầu gối chân phải của cô đã bị thương, đừng nên cử động. Cần có thời gian để điều trị. Vậy thì mấy này đi lại của cô có thành vấn đề không? Nếu chữa trị tốt, tôi nghĩ là chắc không thành vấn đề. Tôi không phải chỉ muốn đi lại thôi. Bác sĩ, tôi còn phải nhảy múa. Quan trọng là có thể đi lại bình thường. Những vấn đề khác phải coi tình hình nữa. Cô nghỉ ngơi đi. Yên tâm, thông thường bác sĩ nói chuyện nhất định là bảo thủ. Bây giờ đừng có suy nghĩ thêm nữa, quan trọng nhất là phải nghỉ ngơi, chuyện nhảy múa từ từ đi. Không được, tôi nhất định phải nhảy lại. Tôi phải nhảy múa mà. Là Hải Đường. Là nó hại tôi. Là tai nạn thôi, không có ai muốn đâu. Không phải là tai nạn. Tôi biết rõ là nó có lòng hại tôi. Cô khẳng định như vậy? Phải. Nó sợ tôi ở lại Phụng Vũ Đài thì nó không có ngày được nổi. Vừa rồi nó trên sân khấu nhảy sai. Tôi nhớ giận nói là phải khai trừ họ. Nó nhất định ôm hận trong lòng, là nó muốn hại tôi. Các chị nghe đây, vừa rồi ông chủ Vinh gọi điện thoại tới, nói là thương thế Lãnh cô nương á nghiêm trọng lắm, mọi người không thể bỏ đi. Ông chủ Vinh nói là phải điều tra rõ cái chuyện này. Hả? Sao lại đến nông nỗi này vậy? Vậy bây giờ làm sao chị nói đi. Nếu ông chủ Vinh biết được cả câu chuyện thì làm sao đây? Thì chị cứ nói theo sự thật. Vừa rồi tại chị sơ ý cho nên mới bị té, rồi đụng Lãnh cô nương té xuống lầu. Chuyện này cũng đâu có ai muốn, chỉ là tai nạn thôi. Nếu câu chuyện được đơn giản như vậy thì đỡ rồi. Vừa rồi chỉ là tôi nóng giận nhất thời mà thôi. Bà từng hay chửi tôi không biết chuyện tới nông nỗi này mà. Chị muốn nói là do chị làm. Tôi thì không biết. Chị Lan, xử làm sao? Có phải là cổ tự giúp lấy hay không? Ê, Ông chủ Vinh kìa. Ông chủ Vinh. Hải Đường, lúc xảy ra chuyện, cô đứng sau lưng của Lãnh cô nương có phải không? Dạ phải. Trước đó, có phải là có tranh chấp với cổ không? Dạ có. Trước đó cô Lãnh nói là tôi nhảy không được đẹp và đã răn dạy tôi nhiều lần. Ông Chu Vinh, tôi biết ông nghi ngờ tới tôi, nhưng tôi có thể thề là tôi không phải cố tình. Tôi sơ ý bị trật chân rồi. Ngoài cô ra thì lúc đó còn có ai đứng ở cầu thang? Chúng tôi xuống lầu trước cô Lãnh đó. Dạ phải, còn cô Lan là người sau cùng. Cái gì? Chị nói cái gì? Bạch Lan cũng ở trên lầu, tại sao không nói? Tôi quá hoảng hốt nên đã quên mất. Cô không phải là sợ mà muốn giấu giếm sự thật? Không phải đâu, là do tôi làm. Ông Chu Vinh. Bạch Lan, cô muốn giấu tới lúc nào? Hả? Chuyện giao trưởng đoàn lần trước, cô vẫn ôm hận ở trong lòng. Lần này hãy đừng để ôm hết cả câu chuyện vào mình. Mà cô lại không có nói nửa lời. Cô và cô là bạn thân với nhau, đâu có thể như vậy. Chỉ có một lý do là cô đã làm vậy. Không phải, tôi không có tình xô Lãnh cô nương. Tại người đàn bà đó hẹp hòi. Bà cứ chăm chút tôi với Hải Đường. Bà đòi đuổi chúng tôi đi. Tôi như là bị trời xui đất khiến. Sao Hải Đường một cái rồi đụng trúng tới Lãnh cô nương. Không ngờ chuyện nghiêm trọng tới như vậy. Ông chủ Vinh à, tôi thì không hề nghĩ tới. Ông Chu Vinh, chị không muốn nói tới chị Lan, là tại tôi. Ông chủ Vinh. Chuyện này tôi biết xử mà. Ông chủ Vinh. Ông Chu Vinh đó. Bà Trà, tại sao chị làm như vậy chứ? Trời, sao lại như vậy? Họ có báo vào Chuyện là đến mỗi ngày bây giờ phải làm sao? Rồi làm sao đây hả? Hả, có người nói Chứ rồi làm sao Nói đây? giúp chị đi. Tôi phải đi kiếm chị Thúy Lung. Tôi đi ngay. Hải Đường. Chị Lan, đừng có vậy mà. Đừng nha. Con Lan về lỡ dại dột. Nó thì gây sao lỗi lầm lớn. Nhưng xin Hải nghĩ tình nó còn trẻ. Nếu như báo phòng tuần bộ thì thật bị hủy hết tương lai.
Hơn nữa, cũng không thích hợp dùng những phương pháp khác xử phạt nó mà. Dạ phải ông chú Vinh, chị Lan đã biết lỗi rồi. Lúc chị về nhà chị khóc dữ lắm. Xin hãy cho chị cơ hội đi ông chú Vinh. Chuyện nghiêm trọng như vậy nếu mà tôi không xử lý, sau này tôi làm sao mà quản lý Phùng Vũ Đài? Tôi không báo phòng tuần bộ, không đánh gãy chân của nó đã tròn nhân nghĩa rồi. Nếu không thể ở lại Phùng Vũ Đài nữa. Những chuỗi ngày mai này con Lan còn dài, coi như là cho nó một bài học, để cho nó biết sau này phải suy nghĩ chín chắn. Vậy chứ hẳn không phải là chuyện tốt. Khi em trở về em sẽ khuyên chị. Cô khỏi cần phải suy nghĩ, nên nghĩ cho mình trước để. Hương Linh có một thời gian không thể lên biểu diễn. Tôi quyết định là cô lên thế cổ. Tôi không được đâu ông chú Vinh, tôi không được. Cô không có lòng tin với mình sao? Dạ không phải. Lần này chị Lan làm như vậy một phần là lỗi của tôi. Lần này chị bị đuổi. Nếu làm chị em mà không thể đi hát chung, tôi không có thể làm như vậy được. Xin lỗi ông chú Vinh. Sợ người ta đồn nhảm nhí? Hải Đường, em có thể lên diễn xuất thế cho lãnh cô nương là tài gắn của em, không có liên quan tới chuyện con Lan mà. Người hiểu chuyện thì không cần nói, người không hiểu chuyện thì càng không cần đếm xỉa tới. Đây là một cơ hội rất tốt, em phải biết trân quý. Ông chú Vinh, tôi thì không thể làm như vậy. Tôi cho cô một đêm để suy nghĩ, ngày mai trả lời. Vậy tôi ra ngoài. Hải Đường, tôi đã quyết định về Bắc Bình để kiếm chú Năm. Tôi đã mua vé xe lửa rồi. Tôi đã có nói việc gì cũng có thể thương lượng với nhau mà. Còn thương lượng cái gì? Chị với chị Thúy Lân hợp sức, cô không che chở cho tôi nổi. Chỉ cần cô lãnh được khang phục, ông chú Vinh hết giận, tôi sẽ đi xin cho chị ngay. Đừng nói là họ không cho tôi về Phùng Vũ Đài. Cho dù là họ chịu, tôi cũng không có mặt mũi để ở đó. Hải Đường, tôi đã làm lỗi quá nhiều rồi, tôi lại sẽ liên lụy tới chị. Mình là chị em, đâu có thể nói ai liên lụy tới ai. Chị của tôi là chị em thân, chị cứ phải giúp tôi. Còn tôi đâu có làm được gì cho chị. Nói tóm lại, nếu mà lần này chị đi, tôi cũng sẽ đi chung, cùng đi Bắc Bình. Chị điên rồi sao? Chị ở đây có tương lai sực sỡ đi Bắc Bình làm gì? Hải Đường, thiệt xin lỗi. Tôi biết là chị nghĩ tốt cho tôi nợ của chị mà, kiếm này cũng trả không dứt nổi. Tôi đã biết lỗi rồi. Chị hãy để cho tôi đi Bắc Bình đi. Tôi chỉ muốn làm lại cuộc đời. Thì coi như chúng ta không muốn làm chị em, có được không? Chị Lan, chị đừng có khóc. Chị đã quên anh Tân Hân đã có nói gì hay sao? Trong lòng phải có tha thứ. Tha thứ này kể cả tha thứ cho chính mình. Đừng có phạm lỗi nữa. Như vậy làm người mới được yên tâm. Chị hứa với tôi, chị nhất định phải cố gắng nha. Nhất định phải vì tôi mà cố gắng. Có một ngày tôi thấy tấm hình thiệt lớn của chị treo trước Phùng Vũ Đài. Tôi hứa với chị, tôi nhất định sẽ về. Tôi nhất định sẽ về để ủng hộ cho chị. Ê, nè, Bên đây nè. Dạ, Lan nhỏ có chuyện gì? Không có sao chứ? Móng tay của tôi Có gì không? gãy rồi. Đau quá. Chị Lan. Hải Đường, chuyện gì? Hình như không có được vui. Chuyện gì vậy? Em vừa mới đưa chị Lan đi. Đưa chị tới ga xe lửa. Cô Lan đi rồi hả? Bây giờ cả căn nhà chỉ còn lại có mình em mà thôi. Em nhớ hôm xưa căn nhà này thiệt là náo nhiệt ghê lắm. Bên trong còn để rất nhiều binh khí. Mỗi buổi sáng chúng tôi đều luyện công. Luyện công xong thì em chuẩn bị đồ ăn sáng. Em còn nhớ cái bàn này chúng tôi thường hay ngồi đây để ăn cơm. Còn sư phụ thì ổng nhất định phải uống rượu.
Nhưng bây giờ không cần làm cái gì hết. Trong nhà này chỉ còn lại có mình em thôi. Còn có anh mà. Còn có chị Thúy Lung. Đừng có như vậy, em đừng có khóc. Hay là vậy Nga, anh dẫn em đi coi một nơi. Em đang nghĩ cái gì vậy? Tuy rằng chị Thúy Lung kêu em đừng ái ngại, nhưng mà nói sao cũng là em gián tiếp khiến cho cô Lãnh bị thương. Nếu em thiệt ra diễn xuất thế cổ, có lẽ như là thừa cơ đột nhập. Nếu như không phải là em, cũng có thể là người khác mà. Người khác thì không có bị đồn nhảm nhí. Anh cũng biết, lần trước em đã bị thất bại một lần. Có nhiều khi em nằm mơ xong bị thức giấc cũng khiến cho em bị đổ mồ hôi. Nếu mà lần này diễn xuất lại thất bại, em thì không biết làm sao nhìn mặt ông chủ Dinh. Anh kể một câu chuyện cho em nghe. Có một người Tây Dương kêu là Bố Lỗ Lạc. Ông là một nhà khoa học vĩ đại ở thế kỷ thứ 16. Ông nói quả địa cầu tròn và có thể xoay. Nhưng mà đâu có ai chịu tin ổng. Cuối cùng ổng đã bị người ta thiêu chết. Wow, sao có người ngu như vậy? Lúc đó anh cũng giống như em, cùng nói một lời này. Và chính Thúy Lung đã kể câu chuyện đó với anh. Chị Thúy Lung kể cho anh nghe. Sao chị lại kể với anh chuyện này? Lúc ban đầu, khi anh làm áo dài bị người ta phê bình, rồi khiến anh không có được vui, và rồi anh đã từng bỏ bê. Thúy Lung đã kể câu chuyện này cho anh nghe. Cô nói muốn chứng minh những chuyện mới, nhất định phải chịu được nhiều người kháng cự. Nhưng mà chỉ cần tiếp tục kiên trì, thì sự việc đó cuối cùng sẽ được người ta tiếp nhận và đồng ý với mình. Áo dài của anh may ra thiệt đẹp lắm. Còn tình trạng em thì khác với anh. Em cũng đâu có gì khác. Em là người mới, ca hát nhảy múa cho người ta coi. Ban đầu người ta không tiếp nhận. Lần trước tại vì quá khẩn trương, đôi bông tai bị sút, cho nên mới làm rối điệu múa. Nhưng không có nghĩa là khán giả không có thích coi em diễn xuất. Anh chỉ nghĩ lần này em được thành công. Anh chỉ biết nếu em không có lên sân khấu thì không có ai biết em. Nếu em không chịu đi thử, có lẽ đời này em cũng không biết. Còn nữa em phải biết, ông chủ Dinh là một người làm ăn sáng suốt, quyết không có chịu làm ăn lỗ vốn đâu. Hãy có tự tin một chút, em nhất định thành công. Anh Tân Hân, em thấy con người anh trong bụng không những có tha thứ mà còn có ánh sáng. Dĩ nhiên, việc gì cũng phải nghĩ theo mặt tốt mới được. Em coi nha, mặt trời tuy là sắp xuống núi rồi, nhưng mà sáng mai nó lại mọc lên một cách rực rỡ. Quang Âm hậu, Quang Âm hậu,我哋讀書要趁早，莫到青春時常在，轉眼就會老。萬般皆下品，唯有讀書高。少年不努力呢，轉眼就會老。莫到青春時常在，轉眼就會老。